Ayo, chào mừng tất cả các bạn đã trở lại với kênh của mình. Thì ngày hôm nay ở video này mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm một cái tàu đua Thái Lan từ cái xác xe điều khiển cũ nha. Các bạn cần chuẩn bị cho mình một cái khay pin kèm 2 viên pin nha. Rồi một con rơ le 3V. Và một bộ bánh răng như thế này, chỉ cần mỗi thứ một cái thôi. Một cái motor 180 nha. Một cái ống đồng lỗ 2mm. Kèm với đó là một cái bánh lái và một cái trục chân vịt. Anh em like đăng ký mạnh tay thì mình sẽ sớm ra video hướng dẫn làm hai cái món này nha anh em. Và một nguyên liệu huyền thoại trên kênh mình đó là xốp nha anh em. Và bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu làm cái tàu này luôn. Thì cái bản vẽ của tàu này mình sẽ sớm cập nhật lên cho anh em tải về in ra làm nha anh em. Anh em nhớ theo dõi mình nha.
Đây anh em lấy cái tay lái của servo anh em hơi lửa, anh em chấm vô cái là nó dính luôn. Mình làm mà mình quên quay lại. Bước cuối cùng thì chúng ta sẽ hàn pin với relay vào mạch nha anh em. Mình sẽ dùng keo nến để mà bọc kín cái mạch này lại, mục đích là để khi chìm á, cái mạch này nó không có bị hư. Ở bước này thì chúng ta sẽ hàn hai cái dây của cái kênh chạy tới chạy lui á vào relay nha anh em, như cái hình mình để ở đây nè. Cặp dây đen và dây đỏ nó chính là cái dây nguồn của mạch, còn sợi vàng và sợi đỏ nằm ở dưới. Cái đó là cái hai dây nối vào cái motor mà chạy tới chạy lui của xe anh em. Thực ra thì bản chất của cái relay á, nó giống như là cái công tắc điện á. Khi anh em bấm chạy tới á, thì nó kích cái nguồn vô relay thì nó làm thông cái đường dây từ pin tới motor, nó làm cho motor xoay thôi. Còn hai cái dây bánh lái thì anh em cứ để nguyên, chúng ta không cần hàn vào relay.
Mọi người, vậy là mình đã làm xong cái tàu Thái này. Để mình test luôn. Đây, điều khiển của bắp. Bây giờ mình sẽ đem đi test nha mấy bạn. Ok, và cảm ơn tất cả anh em đã xem video đến giờ phút này. Và nếu anh em nào thấy hay thì hãy để lại một like, một bình luận và đặc biệt là đăng ký kênh để ủng hộ cho mình nha anh em. Bye bye.